Lá thư rời đi giữa một thị trường không còn chỗ cho diễn viên. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với Hồ sơ bi kịch. Ngày 2 tháng 4, trên Weibo, một cái tên quen thuộc đột ngột biến mất. Không có scandal, không có lệnh cấm chính thức, không có một cuộc khủng hoảng truyền thông nào bùng nổ trước đó. Chỉ có một tuyên bố ngắn ngủi được để lại, rồi cánh cửa khép lại. Người rời đi là Thiên Viên, người từng được gọi là nữ hoàng phim ngắn. Một diễn viên đã bước vào thế giới phim ngắn 3 năm trước chỉ với một ý nghĩ rất đơn giản, trở thành một diễn viên giỏi. Câu nói cuối cùng của cô nhanh chóng lan khắp mạng xã hội. Tôi yêu diễn xuất đến nỗi không muốn nó bị hoen ố. Chỉ một câu đó thôi, nhưng nó khiến rất nhiều người dừng lại. Không phải vì bi lụy, không phải vì kịch tính, mà vì trong câu nói ấy, người ta nghe thấy một thứ còn lạnh hơn cả tuyệt vọng. Đó là sự tỉnh táo. 3 năm trước, Thiên Viên không bước vào ngành này để gây chú ý. Cô nghiên cứu vai diễn. Cô từ chối bán hàng trực tuyến. Cô không muốn biến tài khoản mạng xã hội thành nơi trình diễn liên tục. Cô cũng không chọn nhảy múa theo những trào lưu ngắn ngủi để đổi lấy vài giây nổi bật. Cô tin nhiệm vụ của một diễn viên phải nằm trên màn ảnh, chứ không phải ngoài đời. Nhưng chính niềm tin đó lại đẩy cô ra sát mép của một thị trường đang vận hành bằng tốc độ, khuôn mặt và dữ liệu. Và từ khoảnh khắc Thiên Viên rời đi, câu hỏi đáng sợ nhất bắt đầu hiện ra. Phải chăng ở nơi này, người bị loại bỏ đầu tiên không phải là kẻ yếu, mà là những người vẫn còn muốn làm nghề một cách tử tế. Một ngành công nghiệp khổng lồ nhưng không dành cho tất cả. Thiên Viên không rời đi vì lười biếng. Cô cũng không phải một người thiếu cơ hội. Trong hơn 3 năm, cô tham gia một danh sách tác phẩm rất dài. Bước chân đi sâu thẳm, Cánh tay kỳ lân, Lòng bàn tay ta, Ánh trăng rực rỡ, Đêm sao, và còn nhiều dự án khác nữa. Nhìn vào danh sách ấy, rất khó để nói đây là một người không cố gắng. Trái lại, đó là chân dung của một diễn viên làm việc liên tục, bền bỉ, có định hướng rõ ràng. Nhưng rốt cuộc, tất cả nỗ lực ấy vẫn không đủ để đổi lấy một chỗ đứng thật sự. Bởi vấn đề không còn nằm ở khả năng diễn xuất, vấn đề nằm ở chỗ thị trường phim ngắn Trung Quốc khi ấy đã vận hành theo một logic khác. Năm 2024, quy mô thị trường này đã vượt quá 50 tỷ nhân dân tệ. Một con số rất lớn, nhưng càng lớn, nó càng bộc lộ rõ quy luật tàn nhẫn của mình. Thứ nhất là tốc độ. Chu kỳ quay một phim ngắn trung bình chỉ từ 5 đến 7 ngày. Không ai chờ đợi một vai diễn được mài giũa. Người ta chờ một sản phẩm được tung ra thật nhanh. Thứ hai là khuôn mặt. Không phải khuôn mặt biết diễn, mà là khuôn mặt phù hợp với thói quen nhấp chuột của người dùng và được thuật toán ưu tiên nhận diện. Thứ ba là dữ liệu. Có bao nhiêu người hâm mộ, có thể kéo về bao nhiêu lượt xem, có thể đổi được bao nhiêu đăng ký cho nền tảng. Trong hệ thống đó, một diễn viên giỏi chưa chắc có giá trị, nhưng một gương mặt biết tạo chú ý thì gần như luôn có giá trị. Và từ đây, điều Thiên Viên mô tả bắt đầu trở nên dễ hiểu hơn. Tầng lớp đứng đầu hút gần như toàn bộ tài nguyên. Tầng lớp ở giữa bị gạt ra ngoài lề. Tầng lớp phía dưới bị bóp nghẹt đến mức gần như làm việc không công. Còn những người như cô, những người không chịu cúi đầu trước luật chơi ấy, bị treo lơ lửng giữa không trung, không đủ nổi để được đẩy lên, cũng không đủ vô hình để được yên ổn tồn tại. Chính vì thế, lá thư từ biệt của Thiên Viên không giống một lời giải nghệ, nó giống một bản mổ xẻ. Một bản mổ xẻ lạnh lùng về một ngành công nghiệp khổng lồ, nơi diễn viên dần không còn được nhìn như con người, mà như những đơn vị tạo lưu lượng. Và khi một thị trường không còn cần con người thật sự, bi kịch chỉ còn là vấn đề thời gian. Những cái chết được giải thích, nhưng không được tin. Ngày 11 tháng 9 năm 2025, tại quận Triều Dương, Bắc Kinh, Vu Mông Lung được xác nhận đã tử vong sau khi ngã từ căn hộ của mình, ở tuổi 37. Kết luận của cảnh sát được đưa ra nhanh chóng. Tai nạn sau khi uống rượu, không có dấu hiệu tội phạm, không có yếu tố bất thường. Vụ việc được khép lại theo đúng quy trình. Nhưng dư luận không dừng lại ở đó. Một chi tiết nhỏ bắt đầu lan truyền. Một đoạn ghi âm được cho là do hàng xóm ghi lại trước thời điểm xảy ra sự việc. Trong đoạn âm thanh đó, có thể nghe thấy một câu nói rất ngắn. Đừng động vào tôi, không rõ ngữ cảnh, không rõ đối tượng, không có xác nhận chính thức. Nhưng chỉ một câu đó thôi cũng đủ khiến nhiều người đặt lại câu hỏi. Và khi cái chết xảy ra, tất cả những chi tiết rời rạc ấy bắt đầu được ghép lại. Một người từng không chịu tuân theo luật chơi, một người từng bị đẩy ra ngoài lề, và một cái kết được giải thích rất nhanh. Không có kết luận nào khác, nhưng cũng không có cách nào để dập tắt hoàn toàn những nghi ngờ. Bởi vì đôi khi, một sự việc không cần phải được chứng minh là sai. Chỉ cần nó để lại quá nhiều câu hỏi chưa có lời đáp, nó đã đủ để trở thành một khoảng tối. Và chính trong những khoảng tối đó, người ta bắt đầu nhận ra một điều. Đây có thể không phải là những trường hợp riêng lẻ, mà là những mảnh ghép của cùng một hệ thống. Một hệ thống không có chỗ cho tất cả. Sau những trường hợp như Thiên Viên, Kiều Nhậm Lương hay Vu Mông Lung, một câu hỏi bắt đầu trở nên rõ ràng hơn. Nếu không muốn biến mất, một diễn viên phải làm gì để tồn tại trong hệ thống này? Câu trả lời không nằm ở tài năng, nó nằm ở lựa chọn. Trong ngành giải trí Trung Quốc, có những người đã hiểu luật chơi từ rất sớm. Dương Mịch là một trong số đó. Năm 2014,
Cô cùng các cộng sự thành lập ra Hành Truyền thông, bề ngoài đó là một công ty quản lý nghệ sĩ, nhưng thực chất nó là một hệ sinh thái khép kín, tự sản xuất dự án, tự phân bổ vai diễn, tự xây dựng và nâng đỡ nghệ sĩ. Dương Mịch không chỉ là một diễn viên, cô trở thành một trung tâm quyền lực trong chính hệ thống này. Cô hợp tác với luật chơi, cô chấp nhận tham gia vào những chiến lược tạo lưu lượng, cô làm những điều không hoàn toàn liên quan đến diễn xuất. Nhưng đổi lại, cô kiểm soát được nguồn lực, cô không còn bị hệ thống chi phối, mà trở thành một phần của nó. Có người cho rằng đó là sự thỏa hiệp, có người cho rằng đó là sự khôn ngoan, nhưng không thể phủ nhận một điều, cô đã tồn tại, và tồn tại rất tốt. Ở một hướng khác, Giang Tân lại đi một con đường hoàn toàn khác. Sinh năm 1983, bước vào ngành từ khi còn rất nhỏ, cô dành gần 2 thập kỷ để đóng những vai phụ không tên. Không có tài nguyên lớn, không có sự hậu thuẫn mạnh mẽ, chỉ có sự kiên trì. Năm 2011, vai Hoa Phi trong Chân Hoàn Truyện đã thay đổi tất cả. Một vai diễn ban đầu không thuộc về cô, nhưng cuối cùng lại trở thành dấu mốc đưa cô lên vị trí mà nhiều người phải mất cả đời tìm kiếm. Câu chuyện của Giang Tân mang lại hy vọng rằng nếu đủ giỏi và đủ bền bỉ, cơ hội sẽ đến. Nhưng nó cũng mang theo một sự thật tàn nhẫn. Không phải ai cũng có thể chờ đợi 15 hay 20 năm, và không phải ai cũng có đủ điều kiện để tiếp tục tồn tại trong thời gian dài như vậy. Và rồi có Thiên Viên, cô không chọn thích nghi, cô cũng không chọn chờ đợi. Cô chọn rời đi, không phải vì thất bại, mà vì cô nhận ra hệ thống này không còn phù hợp với điều cô tin tưởng. Quyết định của cô không ồn ào, nhưng nó lại phản chiếu một thực tế mà nhiều người không muốn đối diện. Trong một thị trường nơi giá trị được đo bằng dữ liệu, có những người sẵn sàng trở thành một phần của hệ thống. Có những người chấp nhận chờ đợi cơ hội hiếm hoi, và cũng có những người từ chối hoàn toàn. Không có lựa chọn nào là đúng tuyệt đối, nhưng mỗi lựa chọn đều có cái giá của nó. Và đôi khi, cái giá ấy không chỉ là sự nghiệp. Điều còn lại sau tất cả. Khi câu chuyện dừng lại ở Thiên Viên, Kiều Nhậm Lương hay Vu Mông Lung, người ta vẫn có thể nghĩ đây là những trường hợp riêng lẻ. Nhưng khi đặt chúng trong cùng một hệ thống, một điều khác bắt đầu hiện ra. Không phải ai cũng thất bại, không phải ai cũng biến mất, nhưng những người không phù hợp với luật chơi, bằng cách này hay cách khác, đều bị loại bỏ. Trong những năm gần đây, một xu hướng mới bắt đầu xuất hiện. Các nền tảng phim ngắn thử nghiệm diễn viên trí tuệ nhân tạo. Khuôn mặt được tạo ra bằng thuật toán, giọng nói được tổng hợp. Một bộ phim có thể hoàn thành trong một ngày, chi phí gần như bằng không, và quan trọng nhất, không có rủi ro từ con người thật. Đối với nền tảng, đó là một bước tiến, nhưng đối với diễn viên, đó là một tín hiệu rất rõ ràng. Thị trường này chưa bao giờ thực sự cần họ, nó cần dữ liệu, nó cần lưu lượng, và bất kỳ thứ gì tạo ra được hai yếu tố đó đều có thể thay thế con người. Và ở đây, câu chuyện quay trở lại điểm ban đầu. Khi một hệ thống không còn nhìn con người như con người, khi giá trị bị đo bằng dữ liệu và lưu lượng, khi sự tồn tại có thể bị thay thế chỉ bằng một thuật toán, thì câu hỏi không còn là làm thế nào để thành công, mà là còn lại điều gì khi tất cả những thứ có thể đo lường đều biến mất. Thiên Viên đã chọn rời đi khi vẫn còn giữ được điều cô tin tưởng. Kiều Nhậm Lương không có cơ hội đó. Vu Mông Lung để lại những câu hỏi chưa có lời giải. Trong một thế giới nơi con người dần bị biến thành công cụ, thứ cuối cùng không thể bị thay thế, không thể bị định giá, và không thể bị kiểm soát, chính là thứ mà không ai nhìn thấy. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những câu chuyện có thật, những hồ sơ chưa bao giờ được kể đầy đủ, hãy đăng ký kênh Hồ sơ bi kịch để không bỏ lỡ những tập tiếp theo. Và nếu bạn có suy nghĩ riêng về lựa chọn của Thiên Viên, hãy để lại bình luận.